Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Ống Kính Đọc Truyện TV. Tiếp theo tôi xin đọc tiếp tập 32 truyện Ngạo Thế Đan Thần với tựa đề Thúc Tổ. Xin mời các bạn chú ý lắng nghe. Trầm Tường và Trầm Thiên Hổ đưa thống lĩnh chi nhánh Trầm ra đi. Lúc này bọn họ có thể xem như thở phào nhẹ nhõm. Chà, ngoài Hổ Thành chỉ có Linh Đan Các bán đan dược, sau này chúng ta đi mua nhất định sẽ rất đắt. Lần này phiền toái. Trầm Tường mang theo nụ cười khổ nói. Trầm Thiên Hổ gõ đầu hắn một cái, cười mắng. Con muốn thế nào? Con mạnh mẽ nhục nhã rước ra một trận, sau đó cha ngươi lại phải dọn dẹp thay con. Trầm Tường le lưỡi hỏi. Vấn đề không lớn chứ? Trầm Thiên Hổ hừ lạnh một tiếng. Yên tâm, tuy dược ra là đang dược ra thế, nhưng Trầm Tường ra chúng ta cũng không phải ăn chay. Chỉ là vấn đề đang dược có chút khó giải quyết. Lúc này một thanh âm truyền đến. Vấn đề này không quá lớn. Dưới gầm trời này cũng không phải chỉ có dược gia bán đan dược, mà dù Linh Đan Các của dược gia, nhưng ở một ít thành thị khác thì không khó. Người nọ là Linh Đan Các chủ, tên hắn rất ít có người biết, cho dù là Trầm Thiên Hổ cũng không rõ ràng. Các chủ, tay ta tuy thắng dược Thiên Hoa, nhưng ngươi vẫn tự do. Ngoại trừ Linh Đan Các, ngươi muốn đi nơi nào thì đi nơi đó. Trầm Tường nói. Linh Đan các chủ nói. Đừng gọi ta là các chủ gì cả, lão phu cũng là người có tên, ta gọi Trầm Lộc Tông. Danh dự này làm Trầm Tường cùng Trầm Thiên Hổ giật nảy cả người lên. Linh Đan các chủ dĩ nhiên họ Trầm. Gia Trầm Tường tên là Trầm Lộc Hồng, vì lẽ đó hắn cùng Trầm Thiên Hổ mới có thể kinh ngạc. Ha ha, biết tại sao gia ngươi và ta có thâm kiều đại hận không? Trầm Lộc Tông nhìn Trầm Tường cười hỏi. Bởi vì hắn là đại ca của ta, chỉ bất quá bởi vì năm đó ta không thể làm tộc trưởng, cùng hắn xảy ra mâu thuẫn mới rời khỏi Trầm gia. Sau đó ta bắt đầu học tập luyện đan, cuối cùng thành lập Linh Đan Các, dùng cái này để đối phó gia ngươi. Nếu hắn đã rời khỏi Trầm gia, như vậy ta lại trở về cũng không có gì. Nhưng nếu các ngươi nhìn được bộ xương già này, ta nguyện ý vì Trầm gia giải quyết vấn đề đan dược. Trầm Lộc Tông quay đầu nhìn cửa lớn Trầm gia, trong ánh mắt tràn đầy hoài niệm. Trầm Tường cười nói. Thúc tổ, ngươi có thể lưu lại thì không thể gì tốt hơn, bằng không gánh nặng đan dược liền đổ ở trên người ta. Trầm Thiên Hổ nói. Thúc, hoan nghênh ngươi trở lại Trầm gia. Trầm Lộc Tông chỉ là khẽ cười mỉm, trên mặt mang theo yêu thầm nhìn Trầm Thiên Hổ. Năm đó ta lúc đi, ngươi vẫn chỉ là một thằng nhóc. Khi đó ta cũng rất trẻ tuổi, hiện tại đã già, Trầm gia liền nhìn mấy người trẻ tuổi các ngươi. Trải qua chuyện tối ngày hôm qua, đại danh của Trầm Tường đã truyền đến tai mỗi thế lực cao tầng, địa vị Trầm gia cũng tăng lên một mảng lớn. Trầm gia nắm giữ 2 luyện đan sư, không cần lo lắng không có đan dược, chỉ bất quá hiện nay nguồn dược liệu vẫn là một vấn đề. Dược liệu cấp thấp ngược lại không có vấn đề gì, thế nhưng dược liệu giá cao lại hết sức ít ỏi, mà dược gia lại nắm giữ rất nhiều dược liệu cấp cao hy hữu. Trong mật thất, Trầm Tường đang cùng Bạch U, Tô Mỹ Giao nói tới tình cảnh bây giờ của Trầm gia. Hắn hy vọng mình có thể đi tới những môn phái võ đạo kia để Trầm gia trở thành một gia tộc cường đại chân chính.
Đây cũng là không phải vấn đề gì. Trầm gia các ngươi thiếu chính là đan dược. Người đến thành thị phụ cận mua một ít trở về là được. Người trước tiên có thể bán huyết linh chi ngàn năm kia đi. Tô Mỹ Giao nói, lúc này nàng đang thưởng thức thú đan ngàn năm kia. Trầm Tường có chút đau lòng nói, đây chính là huyết linh chi ngàn năm phi thường hiếm thấy à. Tô Mỹ Giao trả thú đan ngàn năm kia lại cho Trầm Tường, cười nói, người không phải có Long Tiên Công sao? Chỉ cần ngươi có thời gian, huyết linh chi vạn cũng không phải vấn đề gì. Bản thân huyết linh chi là linh dược cấp thấp, niên đại cao hơn, dược hiệu bản thân cũng cực kỳ có hạn. Ngược lại, địa ngục linh chi là không tệ lắm. Long Tiên Công có thể thúc linh dược. Nếu như nhiều lần thúc một loại linh dược thì có thể làm cho niên đại loại linh dược ngày càng cao. Trầm Tường nghĩ tới đây trong lòng cũng rục rịch, muốn thử nghiệm một phen xem có thể làm ra huyết linh chi vạn năm được hay không. Tô Mỹ Giao nhìn thấu tâm tư của hắn, nũng nịu nói, người tuyệt đối đừng đi thử nghiệm làm ra huyết linh chi vạn năm, chuyện này chính là lãng phí. Nếu như dùng để thúc linh dược cấp bậc càng cao hơn sẽ càng có lợi. Người phải biết, Long Tiên Công là ngân tổ linh hoa nhật nguyệt, hơn nữa thanh long chân khí đặc thù mới có thể kết ra long tiên. Người không thể tùy tiện ý lãng phí được. Trầm Tường gật đầu nói, biết rồi, U U tỷ, chừng nào nàng dạy ta ma công. Bạch U U lạnh lùng nhìn hắn một cái nói, ngươi ngay cả tứ tưởng thần công của sư muội cũng chưa nắm giữ hoàn toàn, còn kém xa lắm. Hiện tại Trầm Tường chỉ có thể dùng Thanh Long thần công cùng một bộ phận của Chu Tước thần công, Bạch Hổ thần công cùng Huyền Vũ thần công đều dị thường khó lường, cần một ít hoàn cảnh đặc thù mới có thể tu luyện ra. Thanh Long Chảo, Thanh Long Bào Hao bên trong Thanh Long thần công là khá là dễ học, mà Chu Tước Huyền Hỏa cùng Chu Tước Hỏa Dực thì cũng thôi. Tuy rằng bên trong tứ tưởng thần công có rất nhiều vũ khí cường đại, nhưng đều cần thực lực nhất định mới có thể luyện tập, bằng không sẽ tẩu hỏa nhập ma. Đêm khuya, trong mật thất ở sâu dưới lòng đất, truyền đến từng đợt âm thanh ầm ầm, đó là Trầm Tường luyện tập võ công gây ra. Chỉ thấy hắn ở trần, bắp thịt cường tráng đỏ chót, từng tia nhiệt khí. Hắn đứng trung bình tấn, vững vàng đứng ở nơi đó, oanh đánh vào thiết tường cách đó không xa. Từng cỗ sóng khí cực nóng theo thời điểm hắn ra quyền tuôn trào. Quyền kình vô kình cách không đụng vào trên thiết trường, chấn động đến mức đại địa rung động. Không tệ, chỉ là một ngày liền nắm giữ Hỏa Vương quyền. Đây là cơ sở bên trong Chu Tước thần công, nhưng rất khó nắm giữ. Bây giờ ngươi có thể nghỉ ngơi. Tô Mỹ Giao cùng Nhạn đến có chút mệt mỏi, bởi vì nàng ngồi ở chỗ này xem Trầm Tường luyện công một ngày. Trầm Tường nhìn lồng ngực thành thục cao vót kia của Tô Mỹ Giao, lặng lẽ cười nói, Mỹ Giao tỷ, ta đi tắm, nàng có muốn đi chung hay không? Thanh âm Tô Mỹ Giao êm dịu phụ mỹ, ánh mắt tràn ngập mỹ hoặc. Ta phải gọi sư tỷ đi cùng, ta lo lắng tiểu tử ngươi đến thời điểm sẽ không thành thật. Nói tới Bạch U U, sắc mặt Trầm Tường nhất thời động lại. Vậy thôi quên đi. Tô Mỹ Giao cười cợt một tiếng, liền tiến vào trong giới chỉ ẩn mình trên tay Trầm Tường. Trong giới chỉ có một căn phòng nhỏ, ở bên trong có tất cả vật sinh hoạt cần thiết hàng ngày. Hai vị nữ tỷ ở bên trong sinh hoạt cũng vô cùng thoải mái. Ngày thứ hai, Trầm Tường tỉnh lại, liền nhỏ ra một hạt long tiên. Hiện tại hắn không có đi thúc một ít dược liệu mà là bảo tồn, lưu cho ngày sau dùng. Các bạn vừa nghe xong tập 32 Thúc Tổ truyện Ngạo Thế Đan Thần. Ở video tiếp theo, tôi xin đọc
33 Chuyện ngạo thế đan thần với tựa đề Võ Đài Chân Chính. Xin mời các bạn chú ý lắng nghe. Xin chào và hẹn gặp lại.